Ok, chào mừng mọi người đã trở lại kênh YouTube của Fish Retailer. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái clip hơi khác một xíu. Thay vì mình chỉ phân tích những cái insight, những cái nước đi arena của mình, thì hôm nay mình sẽ chia sẻ lại một số bí quyết thủ thuật để giúp các bạn có thể thắng nhiều hơn trong arena của Axie Infinity. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho mọi người tổng cộng là 7 cái bí quyết, có lớn có nhỏ, và mình đảm bảo với các bạn rằng nếu như các bạn nắm được và có thể làm thực hành thường xuyên 7 cái bí quyết này thì sẽ nâng được tỷ lệ thắng của các bạn trong những trận đấu arena của Axie Infinity. Ok, thì bây giờ mình sẽ vô cái mẹo, cái bí quyết nhỏ nhất trước để cho mọi người có thể hiểu hơn. Thì đó chính là một cái mẹo xếp đội hình. Thì như mọi người biết thì trong Axie mình sẽ xếp 3 con, đúng không? Thì mình hay thấy có rất là nhiều bạn hay mắc phải một cái lỗi là xếp đội hình như vậy. Con tăng thì chắc chắn ở phía trước rồi, xong rồi hai con này thì để như vậy, để như vậy cho nó đẹp, để như vậy ha, hoặc là như thế nào đó mình không biết. Nói chung là mình thấy cái việc này mọi người làm khá random, nhưng mà mình biết chắc chắn là nếu như mọi người đã chơi nhiều á, mọi người sẽ phát hiện một cái trường hợp gặp là khi mà đối thủ có hai con Axie đứng cùng nhau, cho là hai con Axie của đối thủ đứng như vậy đi, vậy khi mà mình con tăng phía trước của đối thủ chết á, thì mình sẽ đánh con nào? Thì câu trả lời nó sẽ là random. Nếu như mình xếp với cái đội hình như vậy, cho dù con chim của mình tấn công trước hay là con beast của mình tấn công trước, thì nó vẫn sẽ tấn công random, một là trên hai là dưới. Thì để cải thiện và giải quyết được cái việc này á, thì cái cách xếp đội hình của mình sẽ là như vậy. Con tăng thì chắc chắn phải đứng ở đây rồi, con midline nó sẽ đứng ở trên, và con cuối cùng nó cũng sẽ đứng ở trên. Thì việc này sẽ như thế nào? Thì khi mà đội hình của đối thủ đứng như vậy á, đội hình của đối thủ đứng hai con như vậy á, thì hai con của mình do nó đứng ở trên thì nó sẽ luôn luôn tấn công con phía trên trước. Nó sẽ không có cái hiện tượng là đánh random, không biết con nào sẽ đánh con phía trên, con nào sẽ đánh con phía dưới. Nên đó là cái mẹo đầu tiên mà mọi người cần phải lưu ý, đó là khi xếp đội hình thì mọi người cần phải xếp như vậy. Ok, thì mình sẽ cancel cái này. Ok, bây giờ mình sẽ đến với cái mẹo thứ hai, đó chính là mẹo đếm energy, bí quyết đếm energy của đối thủ. Thì đây là một cái việc mà mình nghĩ là nhiều người cũng biết, đó là hiển nhiên và cần phải làm. Nhưng mà mình biết chắc chắn khi mà mấy bạn chơi quá lâu, quá nhiều, hoặc là mình tới những cái round thứ 4, thứ 5 thì các bạn sẽ bắt đầu lười, hoặc là các bạn sẽ bắt đầu là không nhớ đối thủ bây giờ sẽ còn bao nhiêu energy. Mình nghĩ là cái việc này á, mình cần phải duy trì và mình cần phải tập nhiều. Nhất là mình cần phải hiểu rõ những cái lá bài. Đó là lý do vì sao mình luôn khuyến khích mọi người trước khi vô trận nên bấm cho đối thủ xem, bấm cho mình xem là đối thủ có những cái bài gì. Tại vì mình nhấn mạnh cái này là đếm energy chứ không phải đếm bài. Tại vì sẽ có rất là nhiều trường hợp là đối thủ sẽ thích 4 lá bài 1, 2, 3, 4, thì mọi người mặc định là ok, bây giờ đối thủ dùng hết 4 năng lượng, có nghĩa là lượt sau đối thủ sẽ có 2 năng lượng. Nhưng mà các bạn đã đếm sai. Tại vì trong Axie Infinity nó có những lá bài nó chỉ tốn 0 energy. Mình sẽ cho mọi người xem ha. Ví dụ như lá bài này nó tốn 0 energy, thì việc này nó sẽ là như thế nào? Ví dụ như bây giờ đối thủ chọn hết 4 lá bài này 1, 2, 3, 4, thì thực sự đối thủ chỉ dùng có 3 energy thay vì là 4 energy. Mọi người có hiểu không? Thì khi mà mình đếm energy á, mình sẽ biết được là ok, lượt sau đối thủ sẽ dùng được những cái chiêu gì, những cái combo gì, và cái con của mình có bị chết hay không, để cho mình đưa ra được một cái chiến thuật hợp lý hơn. Ok, rồi bây giờ mình sẽ tới cái bí quyết thứ ba. Mình nghĩ đây là một cái bí quyết mà rất là ít người biết, hoặc là nếu như các bạn nghĩ nó cũng không quan trọng, nhưng mà mình nghĩ này rất quan trọng, đó chính là đếm bài. Thì hệ thống xếp bài của Axie nó sẽ là như thế nào? Mình sẽ cho mọi người xem ha. Nó sẽ là như vậy. Một đội Axie khi mình đi đánh, mỗi con sẽ có 4 chiêu, mỗi chiêu sẽ có 2 lá. Nên trong một bộ bài Axie của mình, khi mà mình bắt đầu một trận arena mới á, nó sẽ có tổng cộng 24 lá bài. Thì mỗi lá bài tối đa nó chỉ xuất hiện 2 lần trên một trận đấu, cho tới khi bạn dùng hết 24 lá bài đó thì nó mới xuất hiện lại một lần nữa. Có nghĩa là bạn sẽ không bao giờ dùng được 3 lá này hoặc là 3 lá nào đó bất kỳ. Bạn chỉ luôn luôn dùng được 2 lá,
Và sau khi bạn dùng 2 lá đó xong thì nó sẽ vô chồng bài bỏ. Đợi tới khi nào bạn cycle hết 24 lá bài, hoặc là con AC đầu tiên của bạn bị chết đi, thì lúc đó từ 24 bạn sẽ giảm xuống là giảm 8 lá xuống, thì lúc đó cái khả năng rút lại cái lá bài đó nó mới cao. Thì như vậy là như thế nào? Nó sẽ đưa cho mọi người hiểu được là một ví dụ điển hình là đầu turn này mình dùng 2 lá Sirius và đối thủ dùng 2 lá Cactus, thì 4 lá bài này sẽ không thể nào xuất hiện cho tới round 5 và round 6. Như mình đã nói, nó cần phải, sau khi bạn dùng xong, nó cần phải cycle hết 24 lá bài của bộ bài của mình thì nó mới có khả năng xuất hiện lại. Ví dụ như turn đầu tiên, đối thủ dùng 2 cái cướp. Ok, bạn sẽ bị mất 2 năng lượng, nhưng mà bạn sẽ không cần phải lo lắng là ok, bây giờ nó có cướp mình được nữa không? Thì câu trả lời sẽ là không, tại vì 2 lá bài cướp đó đã được dùng. Và thường nếu như mỗi turn bạn rút được 3 lá bài á, bạn không có những cái kỹ năng rút bài khác á, bạn chỉ rút được 3 lá bài, thì thường phải tới round thứ 5, round thứ 6 đối thủ mới bốc lại được 2 lá bài đó lên. Đó là một cái thủ thuật mà mọi người cần phải nắm rõ. Tại vì lúc mà mình mới chơi á, mình cũng không hiểu, mình bị nó cướp 2 năng lượng xong cái mình bắt đầu run, mình nói là ây da, bây giờ nó có cướp mình nữa không? Thì thực sự mà nói là không, tại vì nó đã dùng 2 lá và nó cần phải đợi tầm 5 tới 6 round sau nó mới rút lại được cái lá này lên. Ok, rồi bây giờ mình sẽ đi tới bí quyết thứ tư, đó chính là kiểm soát thứ tự của các lá bài mà mình ra. Thì cái này có nghĩa là gì? Trong game AC nó có rất là nhiều hiệu ứng debuff, có nghĩa là nó sẽ làm cho cái con AC của đối thủ yếu đi, bị stun lại hoặc là bị giảm đam. Thì có nghĩa là như thế nào? Bị stun là như thế nào? Mình sẽ cho mọi người xem một cái clip của mình đánh. Thì đây là một cái trường hợp mà con của mình đang bị stun. Thì như mọi người thấy, khi mà mình bị stun á, thì cái chiêu đầu tiên của mình ra sẽ không ra thành công được. Nên những lúc như vậy mình phải chọn những cái lá mà ít đam nhất, hoặc là thậm chí là những cái lá mà không tốn energy, để mình tiết kiệm được card của mình, tiết kiệm được năng lượng của mình, để mình có thể gây maximum dam lên cho đối thủ, để mình đạt được một cái hiệu quả tốt nhất cho cái nước đi của mình. Hoặc là mình phải để ý tới một cái là tốc độ của đối thủ. Ví dụ như bây giờ mình đoán là ok, bên đó có một cái chiêu stun, thì cái chiêu stun này nó sẽ stun mình và mình sẽ bị mất cái chiêu đầu tiên của mình. Thì mình phải biết cách mình sắp xếp những cái thứ tự, những cái lá bài của mình như thế nào cho nó hợp lý nhất có thể, để cho mình có thể maximum cái lợi ích của mình trong cái round đó như mình nói. Ok, và nó sẽ còn rất là nhiều hiệu ứng khác như là giảm đam, làm chậm tốc độ của mình đi. Thì mình sẽ để cho mọi người một cái link ở đây để mọi người theo dõi những cái hiệu ứng debuff của trong AC Infinity nó như thế nào, để mọi người bắt đầu tìm hiểu kỹ hơn về cái debuff đó. Ok, bây giờ mình sẽ tới bí quyết thứ 5 mà mình thấy rất là nhiều bạn newbie bị mắc phải, đó chính là mọi người quá tập trung vào việc tấn công mà không tận dụng cái shield của mình. Là như thế nào? Bây giờ mình sẽ cho mọi người xem thử ha. Thôi mình chỉ coi cái này hoài cũng chán, mình coi một cái khác. Mình sẽ coi cái đội hình này đi. Sorry. Thì như mọi người thấy một cái chiêu, một cái card của AC, ngoài đam ra, đây ví dụ cái card này nó có 110 đam ra, thì nó còn 50 giá phía sau. Thì mỗi một cái turn của mình á, cái này là mình học của bạn mình, bạn Chí. Bạn đó cho mình được một cái 3 nguyên tắc vàng trong AC là khá là hay. Đó là đã đánh thì phải đảm bảo cái turn đó mình phải giết chết được đối thủ, đừng cho để nó sống. Còn nếu như người ta đánh thì mình phải thủ, hoặc là mình phải đánh nhanh hơn. Còn 3 thì nếu như người ta thủ thì mình sẽ skip. Đó là lý do tại sao mà cái việc mà mình shield rất là quan trọng. Mình sẽ cho mọi người coi một cái clip. Trong cái clip này á, mọi người sẽ thấy là máu con AC này của mình đang rất là thấp rồi. Nhưng mà do mình có những cái card này, sau khi shield lên nó có tới tận 200 shield, cộng với việc là vừa rồi mình có đếm energy, mình biết là cái round này đối thủ sẽ không thể kết liễu mình được. Nên đó là lý do thay vì mình thấy là ok nó còn 16 máu, mình cho nó chết đi, thì bây giờ mình sẽ shield nó lên để cho đối thủ bị mất một lượt, mất năng lượng, mất bài, và đối thủ vẫn không giết được cái con AC của mình. Thì đó là việc
tại sao mình cần phải để ý tới việc siêu, và cái đó rất là quan trọng để cho mình giữ cái nhịp trận đấu theo cái ý muốn của mình thay vì lại cái ý muốn của đối thủ. Thì mọi người hãy nhớ rõ cái điều này, tại vì lúc mà mình mới chơi á, mình cũng không có quan tâm tới cái việc siêu lắm, mình cứ tấn công điên khùng, cứ đánh cho nó chết, thì nó sẽ gây ra những cái hậu quả là mất bài, mất năng lượng, và mình không có tối ưu hóa được một cái turn của mình ha. Ok, bây giờ mình sẽ đi tới bí quyết thứ 6. Thì đây là một cái bí quyết mà mình nghĩ là nếu như các bạn chơi đủ lâu thì các bạn sẽ bắt đầu hiểu được, nhưng mà tại vì mình nghĩ là nhiều bạn không biết thì mình sẽ nói đó chính là tối ưu hóa nước đi kế tiếp của mình. Thì trong cái bí quyết này á, có nghĩa là sao, mình sẽ cho mọi người coi một cái clip. Đây là một cái clip mà con tăng của đối phương sắp chết rồi, nhưng mà bây giờ mình sẽ có một cái lựa chọn giữa con ở giữa của mình và con ở cuối của mình. Hai bạn này đều có khả năng kết liễu con tăng phía trước, thì mình sẽ làm gì? Và mình sẽ nói cho mọi người biết là mình sẽ dùng cái con phía sau của mình đánh. Tại vì sau khi giống như cái mẹo đếm bài của mình nói, sau khi mà mình dùng xong cái card đó, mình phải đợi một khoảng thời gian vài round sau thì mình mới rút được cái bài đó lên. Nên để đảm bảo cho cái lượt kế tiếp của mình có thể phòng thủ cộng tấn công thì mình sẽ dùng những cái lá bài của con phía sau. Tại vì sau khi con tăng phía trước của mình chết thì tỷ lệ rất là cao bên đó sẽ tiếp tục tấn công con giữa của mình, nên mình cần phải có những lá bài để mình có những cái chiến thuật, những cái nước đi làm sao cho nó vừa bảo vệ được cái con ở giữa của mình, vừa có thể tấn công được con AC của đối phương ha. Đó là bí quyết thứ 6, tối ưu hóa nước đi kế tiếp của mình. Rồi, sau đó thì đây chỉ là một cái mẹo nhỏ thôi. Bí quyết thứ 7 đó là hiểu về sự khắc chế của các hệ của AC. Thì mình ở ngay cái màn hình này luôn. Như mọi người thấy, mình sẽ cho mọi người coi một cái khắc tinh của những cái hệ trong AC. Thì mình sẽ có Plant, Reptile với lại Dust. Thì nó sẽ mạnh khi đánh vô những con như là Bird, Aqua và Dawn. Và cũng đồng nghĩa với việc đó, Bird, Aqua, Dawn thì nó sẽ mạnh với Beast, Book và Match, và cứ một cái dòng như vậy lặp lại. Nhưng mà rất là nhiều bạn không hiểu là không phải bạn cầm con Aqua, bạn đánh con Beast thì cái đam của mình sẽ mạnh hơn, mà nó là cái bài. Thì mình sẽ giải thích cho bạn nghe như thế nào nha. Ví dụ như đây là một cái con Aqua mà mình dùng, thì con Aqua này á, nó có một cái card của Book. Tại sao lại có một cái card của Book? Tại vì card của Aqua khi đánh lên Plant, Reptile và Dust thì nó sẽ bị giảm phần trăm đam lên, tại vì mình bị khắc bởi ba cái hệ đó. Thì khi mà mình có một cái card của Book hoặc là Match hoặc là Beast, mình đánh lên cái hệ đó thì nó sẽ gây nhiều đam hơn. Nên mọi người, tại vì cái tips này tại sao nó quan trọng, khi mà mọi người đối mặt với một cái con AC mà mình cần phải đánh, mình biết được là ok, bây giờ con này nó là Plant thì mình phải biết là mình dùng card của Beast hoặc là Match hoặc là Book mình đánh, chứ mình đừng có uổng phí những cái bài khác để mình đánh, tại vì nó sẽ bị giảm đam. Đương nhiên là có một số tình huống mình cần phải đánh, nhưng mà hiểu được cái này sẽ giúp mọi người gây được maximum đam lên cái con AC mà mình đang cần phải giải quyết phía trước ha. Thì đó là 7 cái bí quyết mà mình muốn chia sẻ với mọi người. Thì bây giờ mình sẽ vô thử một trận và mình sẽ tận dụng những cái này để mình có thể dự đoán được là đối thủ sẽ làm gì, có bao nhiêu energy và bài của đối thủ sẽ như thế nào. Ok, bây giờ mình sẽ chọn cái đội quen thuộc của mình vô trận đầu tiên. Ok, trận đầu tiên thì như mình đã nói, việc căn bản nhất mà mình cần nắm rõ đó chính là đếm energy. Mình sẽ cùng thử đếm coi sau mỗi một cái trận đánh của đối thủ, sau mỗi một cái dòng thì đối thủ sẽ còn bao nhiêu energy. Và một cái đội hình thì hiện tại á, mình đang rút một cái hand khá là xấu, nên cái turn này mình sẽ không làm được gì hết và mình sẽ pass. Và cái đội hình của bạn nè, con tăng này thì cơ bản mình không có nói rồi ha. Còn hai cái con này á, thì mình phải chú ý, bên đây sẽ có một cái try spy through, mình phải cẩn thận, tại vì nếu như mà không á, mình sẽ bị bên đó backdoor vô những con đằng sau của mình. Mình sẽ end cái turn này. Ok, đối thủ cũng không làm gì hết, có nghĩa là bây giờ đối thủ và mình đều đang có 5 energy và mình phải đếm thử, mình phải đoán thử đối thủ sẽ làm gì thế này. Thì theo mình nghĩ đối thủ sẽ có hai option, một là đối thủ cướp và thủ bằng con tăng phía trước, hai
là đối thủ sẽ dùng cái con midline này, dùng cái chiêu try spy này để backdoor vô những con phía sau. Thì cái cách làm của mình á, mình sẽ tăng giáp để cho cái chiêu này nó không có khả năng đánh vào đằng sau của mình. Thì mình sẽ làm như thế nào? Mình sẽ làm như vậy. Sau đó mình sẽ bên đây là 60 giáp đúng không? Thì bên đây mình sẽ cho 20 giáp đi. Bên đây cũng 20 giáp. Thì khi mà 60, 20, 20 thì con này nó sẽ target vô con đầu tiên của mình. Tại vì cái chiêu này nó sẽ target vô những cái con ít siêu nhất. Nhưng mà cũng chưa chắc, mình sẽ xem thử ha. Đó, như mình dự đoán, đối thủ sẽ dùng con midline. Mặc dù là bây giờ mình chưa biết là đối thủ sẽ làm gì, nhưng mà mình nghĩ là một là sẽ tấn công phía sau, còn hai thì cứ tấn công con này. Đấy. Thì tại sao mình làm như vậy? Tại vì khi mà đối thủ tấn công bằng cách này á, đối thủ sẽ ăn trọn 4 đòn độc của mình. Và cứ mỗi một cái hành động của cả hai bên nhúc nhích thì bạn này đều sẽ mất 8 giọt máu. Tại vì cái chiêu độc này á, cứ một là sẽ mất 2 máu. Thì bây giờ bạn đó có 4 thì cứ mỗi một lượt thì bên đó sẽ mất 2 máu. Thì bên đó dùng 4 energy. Có nghĩa là bên đó turn vừa rồi còn 1 cộng với 2 cái energy vừa mới refill thì bên đó sẽ có 3 energy. Thì mình nghĩ là turn này mình sẽ pass. Tại vì sao? Tại vì nếu như mà mình đánh hai cái chiêu này lên á, nó chỉ có 60 siêu thôi, thì nó cứ dùng một con nào đó phía sau nó gõ là được. Nên mình sẽ pass turn này. Mình sẽ phòng thủ turn sau. Một nước đi cũng táo bạo, nhưng mà bên đó chỉ cướp được 1 energy thôi. Thì như mình hồi nãy nói, bên đó đang có 3 energy, dùng 2 là còn 1, cướp được 1 nữa là bên đó sẽ có 2 en, 2 cộng với 2 cái vừa refill nữa là bên đó sẽ có 4 energy cho thân này. Thì mình nghĩ là tại vì á, hồi nãy mình có giải thích cái cách rút bài của game này rồi, thì bên đây đã dùng hết 4 kẹt, nó chỉ còn có 4 kẹt nữa thôi. Thì mình nghĩ là bên đó sẽ dùng con này, nên mình sẽ phòng thủ một xíu, sẵn tiện là mình sẽ gây đam. Thì mình sau khi mình đánh full cái này thì mình sẽ được 200 shield nè. Ok, mình sẽ pass. Ok, bên đó đã dùng con phía sau như mình đoán. Tại vì con phía trước bên đó đã dùng 4 kẹt. Như hồi nãy mình giải thích, thì khi mà bên đó phải dùng hết kẹt thì bên đó mới rút lại những cái kẹt mà đã dùng. Dáng này mình cũng hơi lỗi là mình không có chia cái đòn đánh. Tại vì bên đây có một cái chiêu stun nè, mình quên chia ra, nhưng mà cũng không sao. Về cơ bản là mình thủ. Thì hồi nãy bên đó có 4 energy, bên đó vừa rồi chỉ dùng 1 thôi nha mọi người. Mặc dù là mọi người thấy 2 lá bài, nhưng mà tại vì cái chiêu này nó chỉ tốn 0 energy nên bên đó chỉ dùng 1. Là turn vừa rồi bên đó có còn sót lại bao nhiêu ta? Chết cha, lỡ nói nhiều quá quên mất tiêu rồi. Còn sót lại 3 cộng 2 là 5. Thì bây giờ, sorry nha, mình cũng quên mất. Thì bây giờ mình sẽ làm như vậy. Mình sẽ stun bên đó lại. Sau đó mình sẽ chơi thêm 2 đòn này. Thì có khả năng mình sẽ bị kích vô phía sau, nhưng mà cũng không sao. Tại vì mình có tới 112 giáp cộng với việc stun, thì cái chiêu try spy nó sẽ không thể kích hoạt được. Mục tiêu của mình là mình chỉ muốn tăng giáp cho con đứng giữa của mình, để cho nó đừng có chết quá sớm. Ok, bên đó dùng 5 energy. Thì bây giờ bên đó đã cạn kiệt, bên đó chỉ còn lại 2 energy nữa thôi. Thì bây giờ mình sẽ xem thử nha. Bây giờ mình đang có 172. Với 2 energy bên đó có thể giết được mình hay không? Câu trả lời là không. Tại vì mình có 60 giáp. Để mình coi thử, 60 giáp là bên đó cần 200 đam mới đủ. Mà bên mình là sẽ đánh trước, nên mình nghĩ là mình có thể bay qua phía sau rỉ thêm độc. Sẵn tiền mình sẽ chích cái này vô con phía trước. Đây, 2 energy, một con chết. Sau đó mình sẽ bay qua. Đó, mọi người sẽ thấy được cái lợi ích của việc đếm energy và mình có thể đoán được. Hồi nãy mình nói á, bên đó sẽ không giết được con này là tại vì sao? Tại vì chắc chắn là không đủ đam, nhưng mà tại vì bên đó có crit nên con này đã không đủ thủ. Và hồi nãy bên đó có 2, bên đó dùng 0 với 1 là 1, bên đó sẽ còn 3 energy cho thân này. Thì 3 energy thì mình cứ pass thôi. Cứ cho bên đó xả bài để đánh chết cái con này của mình rồi mình mới tấn công. Tại vì khi mà mình đánh trước á, thì lợi thế nó sẽ luôn nằm ở chỗ của mình. Thì mình sẽ đánh như vậy. Mình sẽ đánh cái này, tại vì cái này là một cái để cho mình gỡ stun của cái chiêu này. Thì mình sẽ giải thích cho bạn nghe nha. Mình đánh chiêu này mình sẽ bị stun, sau đó mình sẽ đánh cái option này.
để giải stun. Sau đó mình đánh cái này và cái này, tại vì mình nghĩ là đủ để giết bên kia rồi. 162 gỡ stun bằng một chiêu ít đam hơn. Sau đó 162, sau đó là 90. Xong. Đó chính là lợi ích của việc đếm energy. Thì đó chính là một cái trận đấu mà mình sử dụng việc đếm energy, track energy của đối thủ để biết được là sau một turn đối thủ sẽ còn lại bao nhiêu energy và đối thủ sẽ có thể làm gì, gây ra bao nhiêu đam cho lần sau. Tại vì mình nghĩ là nó cũng sẽ hơi khó cho những bạn mới, là nếu mấy bạn mới chơi khi bạn gặp một cái đội hình thì bạn cũng sẽ không biết là người ta sẽ đánh cái gì, làm cái gì cho những lượt kế tiếp. Thì trong những video sau mình sẽ lên thêm một clip là khi gặp đội hình như thế nào thì mình sẽ biết người ta làm gì và mình sẽ biết cách để đối phó với những cái tình huống đó. Thì mình sẽ lên những video clip đó sau. Mong tất cả các bạn sẽ ủng hộ channel của mình, like và comment cho mình biết coi mấy bạn muốn xem thêm những cái content gì thì mình sẽ tiếp tục làm. Cảm ơn các bạn nhiều.